Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Haz Game. Trong video clip ngày hôm nay thì Haz Game sẽ giới thiệu với các bạn sơ lược về bản đồ New York, một bản đồ của thành phố cấp 4 mới trong Warpath. Rồi, đây là giao diện thiết kế màn hình chào mừng khi các bạn tham gia vào New York. Một cái phần thiết kế rất là đẹp và mình thấy cái bố cục của nó cũng giống như các bản đồ cấp 4 khác. Khi chúng ta có các nhiệm vụ dành cho cá nhân và nhiệm vụ dành cho liên minh, cũng như các nhóm nhiệm vụ theo ngày mà các bạn sẽ cần phải hoàn thành để chúng ta nhận được phần tiền sự kiện này và các phần điểm cống hiến dành cho liên minh nhé. Đồng thời là chúng ta cũng sẽ có một cái kế hoạch tác chiến thành thị được chia theo ngày, và mỗi ngày chúng ta sẽ có một nhóm các nhiệm vụ khác nhau cần phải hoàn thành của cả liên minh. Mình sẽ cố gắng thống kê lại các nhiệm vụ này và viết nó xuống ở cái trang blog cá nhân của mình để các bạn có thể tham khảo thêm. Chúng ta cũng có phần bảng xếp hạng. Tuy nhiên ở đây chúng ta được bổ sung thêm một bảng xếp hạng mới, đó là bảng xếp hạng độ cống hiến của các người chơi. Thì cái điểm cống hiến này chúng ta có thể lấy được bằng cách là tiêu diệt các đơn vị lính của đối phương hoặc là bị mất các đơn vị lính của mình. Ngoài ra chúng ta cũng có thể tiêu diệt các lô cốt hắc quạ ở trên bản đồ và nhận được điểm. Người chơi nhận được điểm càng cao thì chúng ta xếp thứ hạng càng cao. Đồng thời là sẽ có được các phần thưởng tương ứng với cái thứ hạng đóng góp của người chơi đó. Ngoài ra chúng ta vẫn có một cái phần bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu và bảng xếp hạng danh tiếng của liên minh. Cái này thì liên minh xếp top đầu sẽ được phần thưởng cho các thành viên tinh anh, thưởng rất là xứng đáng như thế này. Ok, đấy là về phần thưởng. Rồi về kho hàng của bản đồ này thì nó vẫn giống như các bản đồ cấp độ 4 khác thôi, chúng ta không có gì thay đổi cả. Rồi ở đây thì trong giao diện này chúng ta sẽ có thêm hai cái tính năng mới mà chỉ áp dụng riêng cho bản đồ New York này thôi. Nó giống như dầu sa mạc ở trên Cairo và Kellium ở trên Rome. Thì cái tính năng này có tên gọi là Conquest Skill, tức là các kỹ năng chiến thuật của bản đồ Conquest. Thì các kỹ năng chiến thuật này chỉ có tác dụng khi bạn tham gia vào New York, và khi kết thúc New York là nó cũng sẽ biến mất, chứ nó không cộng vào cho tài khoản của các bạn. Mình có thể hiểu đại ý là những cái skill chiến thuật này nó sẽ bổ trợ cho kỹ năng của sĩ quan khi chúng ta chiến đấu ở trên thực tế. Nó khác với cái chiến thuật chỉ huy mà chúng ta vừa được làm quen ở bản cập nhật trước. Cái này thì nó sẽ tác động trực tiếp vào các kỹ năng của các sĩ quan mà các bạn triển khai trên các đơn vị lính. Ví dụ như là chúng ta sẽ có các nhóm thẻ, là thẻ liên quan đến khả năng cháy này, tạo khiên này, khả năng gây ra sát thương chí mạng, khả năng tăng nới rộng thêm các hiệu ứng gây sát thương khác, hoặc là anh chàng có khả năng làm chậm đơn vị lính. Thì cụ thể về các cái Conquest Skill này thì mình sẽ làm một video clip khác để chúng ta có thể tập trung nhiều hơn vào trong phần Conquest Skill này. Nhưng về đánh giá tổng quan, mình thấy rằng cái phần này nó sẽ tăng cái tính chiến thuật của bản đồ New York lên khá là nhiều, khi chúng ta có thể kết hợp rất nhiều các cái thẻ Conquest Skill này để tạo ra một cái cơ chế gây sát thương nó thật là khủng bố. Thì chi tiết như thế nào thì chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận thêm ở cái video phần sau nhé. Kiếm được cái Conquest Skill này thì chúng ta sẽ cần phải có cái phần gọi là Intel Report. Cái Intel Report này thì các bạn có thể lấy được theo ngày. Mỗi ngày chúng ta sẽ nhận được miễn phí, hoặc là chúng ta cũng có thể mua các gói hàng để cung cấp theo ngày nhỉ. Đấy, thì chúng ta mở ra thì sẽ có cơ hội là 3% thì nhận được các cái thẻ vàng, 13,2% là thẻ bạc và 83,8% là thẻ đồng. Thì cái phần thẻ này nó sẽ có màu ở đây này. Đó, nó phân cấp thứ hạng để chúng ta thấy được cái mức độ nguy hiểm của các cái thẻ này nhé. Đấy, thế thì cái thẻ này nó sẽ được triển khai vào 5 cái ô này, và mỗi một ô này nó sẽ được mở khóa theo thời gian mở ở trên bản đồ. Và mỗi khi chúng ta triển khai thêm được các cái thẻ này vào trong các ô này thì nó sẽ cộng thêm phần thưởng thêm ở chỗ này nhé. Thì đi theo cặp, mỗi một bộ sẽ được tăng thêm là hỏa lực và độ bền là 2,5%, hoặc là kháng sát thương của căn cứ và sát thương căn cứ lên đến 2,5% nữa. Ok, thì chi tiết nó là như cái gì thì sau này mình sẽ tổng hợp lại cho các bạn ở một video clip khác nhé. Tổng quan về cái bản đồ này thì chúng ta sẽ thấy ở trung tâm của bản đồ New York là một cái phần tượng đài
có đặt tên là Raven Statue. 4 cái lối vào là tòa nhà lô cốt. 4 lối vào này sẽ có 2 lối vào cung cấp độ bền, 2 cái lối vào là dành cho tăng cường sát thương. Ngoài ra thì ở vòng 2 chúng ta sẽ có 4 cái nhà máy vũ khí nằm ở 4 góc rất là cân đối. Bên ngoài vòng nữa là sẽ là các cái pháo đài, chúng ta có 8 pháo đài. Cả 8 pháo đài này đều cung cấp một lượng búp giống nhau. Điều đó có nghĩa rằng là tất cả các liên minh chúng ta chỉ nhận được duy nhất một hiệu ứng từ một pháo đài. Còn các bạn có thể chiếm giữ 7 pháo đài còn lại nhưng nó sẽ không được cộng dồn. Ở đây chúng ta sẽ có 8 vị trí xuất phát của 8 liên minh ở 4 cạnh của cái bản đồ này. Và 8 vị trí này mình thấy nó rất cân bằng và rất cân đối. Tất cả cái phần thiết kế nó đều giống nhau, đều có các lối ra giống nhau và đều có các điểm nghẹt giống nhau. Đó, và như các bạn thấy là ở 4 góc của bản đồ là sẽ có phòng thí nghiệm chiến tranh. Điều đó có nghĩa rằng là 2 liên minh ở gần góc sẽ phải cạnh tranh nhau cái phòng thí nghiệm chiến tranh này. Và trong khi đó thì chúng ta sẽ có các cạnh và các góc của bản đồ sẽ là các cái thị trấn. Và chúng ta sẽ có 8 thị trấn tất cả. 8 thị trấn này thì chúng ta có thể chia đều dành cho 8 liên minh. Nhưng mà 4 phòng thí nghiệm chiến tranh sẽ chỉ dành cho 4 liên minh mạnh nhất thôi. Đấy là sơ lược về phần công trình của cái bản đồ này. Chúng ta sẽ có một cái điểm đặc biệt nhất của bản đồ New York, đó là vùng không vận. Thì cái vùng không vận này sẽ là cái giới hạn để các bạn có thể sử dụng cái tính năng không vận. Thế thì về mặt cơ bản, bạn hoàn toàn có thể xây dựng các điểm nhảy ở các khu vực khác nhau của bản đồ. Nhưng các điểm nhảy đó sẽ không có tác dụng cho đến khi cái vùng không vận này được mở ra. Điều đó có nghĩa rằng các bạn hoàn toàn có thể xây dựng cái điểm nhảy ở bên tay phải của bản đồ ở đây ngay ngày 1 mở ra. Nhưng bạn sẽ không thể thực hiện lệnh không vận đến cái vùng này mặc dù nó là vùng đất của liên minh. Đó chính là cái tính năng rất là hay của cái giới hạn không vận này. Ví dụ như liên minh của mình hiện tại thì nó đang có 2 phần. Một phần đất đang xây ở trong vùng tối hơn là cái phần này, và một phần đất đang xây ở vùng sáng hơn. Thì chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện cái lệnh không vận vào cái vùng sáng hơn. Ví dụ là cái vùng này. Đó. Nhưng chúng ta cũng sẽ không thể thực hiện lệnh không vận vào vùng tối hơn là cái vùng nằm ở bên dưới này. Đây là vùng tối hơn. Mình sẽ thực hiện demo cho các bạn. Đó. Nào nó sẽ bị tối màu. Chúng ta không thể nào mà thực hiện lệnh không vận được. Mặc dù đây là đất của liên minh, chúng ta đã kiểm soát vùng đất này. Đó chính là cái hay của cái bản đồ này. Thì nó là một cái điểm nâng cấp hơn so với bản đồ Moscow. Chúng ta chỉ có thể thực hiện các chuyến đi bộ từ vùng sáng vào trong vùng tối. Đây là một trong số những tính năng mình đánh giá rất là hay để kiềm chế lại những cái liên minh mà có ưu thế hơn ở trên bản đồ này. Đồng thời nó khuyến khích những liên minh mà yếu thế hơn có thể tận dụng tốt cái lợi thế này để có thể phản công và tạo ra lợi thế của riêng mình. Thế thì tùy thuộc vào vị trí xuất phát của các liên minh mà cái phần vùng sáng này nó sẽ khác nhau. Bạn xuất phát ở vị trí này thì sẽ có vùng sáng như thế này. Nhưng bạn xuất phát ở các vị trí bên dưới này hoặc ở các góc của bản đồ khác nhau thì cái vùng sáng nó cũng sẽ khác nhau. Và mỗi một vùng sáng này nó sẽ có thời gian để chúng ta mở ra. Liên minh của mình muốn thực hiện các lệnh không vận vào cái thị trấn nằm ở góc dưới này thì chúng ta sẽ cần phải đợi 7 ngày 8 giờ nữa thì mới thực hiện được cái lệnh không vận đó. Còn nếu không thì sẽ không được. Đấy, đây là một trong số tính năng rất là hay mà ở bản đồ New York. Rồi thì trên đây là toàn bộ cái phần sơ lược về bản đồ này. Thì mình sẽ chia nhỏ các cái video clip để chi tiết hơn, cụ thể hóa hơn về các nội dung của bản đồ để giúp các bạn có thể có được cái sự hình dung tốt nhất cho cái trò chơi của mình nhé. Và các bạn có bất kỳ điều gì, câu hỏi gì cần trao đổi thì có thể để lại phần bình luận của cuối video này. Mình sẽ cố gắng giải đáp cho các bạn bằng các cái video khác nhau để chúng ta có nhiều điều kiện cùng nhau trao đổi và thực hành thêm. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.